Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Dũng Nhật Bãi. Hôm nay mình giới thiệu với các bạn một em nồi áp suất cắm điện. Những cái em nồi áp suất cắm điện này thì rất nhiều bạn thích, bởi vì làm sao nó có cái chế độ hẹn giờ. Nó hẹn bao nhiêu phút thì nó sẽ ngừng. Thế cho nên là mình không cần phải trông mà nó tự ngắt luôn. Đó, cái em này nó là nồi áp suất cắm điện nhưng dung tích của nó là 3,2 lít nha cả nhà. Và đây là cái bảng điều khiển của nó rất là dễ sử dụng. Món gì thì nó in hình cái đấy lên. Ví dụ như là món cá chẳng hạn, in cá, món thịt, in thịt. Món nấu cơm, nồi này nấu được cả cơm nhé cả nhà. Nấu cơm, in cơm. Và nấu súp, có súp. Đấy, xào nấu có hết. Nói tóm lại là các bạn muốn sử dụng cái chức năng nào thì chức năng đấy của nó sẽ có vẽ hình. Đây, vẽ hình của cái món ăn đó, cho nên các bạn yên cái tâm luôn đi, là rất dễ sử dụng nhá. Còn bây giờ mình cho các bạn xem xung quanh này. Đó, em này thì rất là ok, nó cũng rất là đẹp đấy, khá đẹp luôn nhé cả nhà. Các bạn yên tâm luôn là nó không có xấu. Đó, bây giờ mình mở ra này. Đây, cái gioăng của nó thì thực sự ra các bạn nhìn mà xem, gioăng của nó siêu đẹp luôn. Gioăng của nó có thể nói trắng tinh luôn. Khi mà mình đấy, đây này, mình để như này các bạn nhìn rõ nhất luôn này. Đấy, rất là trắng tinh luôn. Nồi của nồi em này là dạng siêu lướt đấy nhá. Đây là cái dây của nó này. Và mình cũng phải nói luôn với các bạn, cái này là cái xoong nhá. Xoong của em này thì nó nhỏ như cái xoong của nồi nấu cơm Nhật 1 lít nhá. Chứ còn nếu mà mình nói 3 lít 2 thì có thể các bạn lại nghĩ là 3 lít 2 nó to gấp 3 lần cái xoong nấu cơm, là không đúng. Nó chỉ bằng cái xoong 1 lít thôi, nó bằng xoong 1 lít thôi. Đấy, các bạn nhìn này, rất là đẹp, bên trong bên ngoài của nó rất là ok. Cái này có chống dính nhá, cho nên các bạn có thể nấu cả cơm. Đương nhiên cái mâm của nó là mâm nhiệt nhá, mâm nhiệt. Cái xoong này thì không đun được trên bếp từ. Đó, mà cũng chẳng bao giờ mình dùng để đun bếp từ, đúng không cả nhà? Cho nên cái điều đấy mình giới thiệu để cho kỹ thôi, chứ còn thực sự ra các bạn thừa hiểu là không nên dùng, không bao giờ dùng vào bếp từ cả. Và các bạn ơi, cái nồi này này, mình kho cá có thể kho được 2 kg cá giết như cả nhà. 2 kg cực nhiều luôn, kho đến tận đây luôn nhá. Mà em nồi này là các bạn kho được nhừ xương con cá giết luôn, mà nó vẫn còn hình con cá luôn nhá, cứng đơ luôn, cực ngon luôn. Khi các bạn mà bê cái đĩa cá ra ấy thì nói thực sự ra nó là một tuyệt tác luôn. Nó thực sự ra nó là một nghệ thuật để nấu ăn đấy ạ. Khi mà cái con cá nó còn nguyên hình mà nó lại nhừ tơi ở bên trong thì thực sự nó rất là hấp dẫn, đúng không ạ? Và hai nữa, nó cũng là cái kỹ thuật, nó cũng là cái công nghệ, nó cũng là cái mà để mình quảng cáo cái em nồi này. Nó siêu đẹp, nó siêu ok luôn. Và khi các bạn mà kho thịt, chắc chắn các bạn chỉ dùng đến khoảng tầm 8 phút thôi, nó đã nhừ tử nữa rồi nhá. Và ninh xương thì các bạn yên tâm luôn. Cái này là các bạn ninh tầm được khoảng 1 cân xương đấy. Mình một lần mình ninh được 1 cân xương này, 1 cân xương mà cái nước của nó trong veo, thơm phức luôn nhá cả nhà. Nói chung em này thì mình chẳng thấy chê nó điểm gì cả, vừa dễ sử dụng, vừa ninh nấu rất là tiện lợi và không bị tốn thời gian. Kho cá thì nhừ cả xương luôn. Thì tại sao mình lại không chọn em này để mà mình ninh nấu cho nó tuyệt vời đi ạ, đảm bảo được vấn đề dinh dưỡng nữa. Đấy, bạn nào mà muốn mua một cái em nồi áp suất cắm điện thì chọn ngay em này nhé. Cái dung tích của nó rất vừa phải cho những nhà tầm 4 người, 5 người dùng rất là ok. Mà kể các bạn ninh vào trong này xong các bạn muốn chế nó ra những cái nồi to hơn thì nó cũng rất là bình thường mà, nó cũng rất là tuyệt vời mà. Bởi vì nó ninh được hẳn 1 cân xương cơ. Cho nên các bạn yên tâm luôn. Quá tuyệt vời cho cái nồi áp suất này. Hãy gọi ngay cho mình qua 3 số nhé: 0985 85 1342, 0969 974205 và 0986 444 357. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau.